có bản photo thì mày mang đi với công chứng cho anh cho nó nhanh, đúng không? Không, nó không còn ở photo thì ngày xưa là chúng nó hay có thói quen quen lại vì thằng đấy ngày xưa nó làm hồ sơ. Đấy, là nhiều khi là còn nó làm rất chắc chắn thì sợ là mấy con bé kia nó làm thôi. Cái còn riêng con đấy mà nó làm là bao giờ kiểu gì nó sẽ nó lưu lại trong thư mục. Nhưng mày phải hỏi nó trước. Nhưng giờ mày bận mày hỏi thì mày sai, khác nó đi nó hỏi, được chưa? Bây giờ từ đây tuần sau nhá, cái Thương theo sự chỉ đạo cái vợ nó yêu cầu như nào làm theo như thế nhá. Và tao nói trước là chúng mày đừng có thể hiện cái cá nhân, tao là liên tiếp lên là không câu thứ hai đâu nhá. Bây giờ công việc nó còn có 1 tháng 5 ngày nữa đấy mà để mất sự suy nghĩ việc gì đấy là trước đầu đấy. Còn cái Nhung thì bây giờ mọi việc theo sự xuân tư của cái Hoài nhá, thấy chưa? Bây giờ làm mỗi cái thanh toán không xong nữa, ba mớ suốt ngày cãi nhau. Còn tao còn chưa chi ra cái vụ ngày hôm trước tao đã báo hoãn không đưa cái kế hoạch giải ngân mà giờ đứa nào đăng ký rồi đấy. Bây giờ hôm qua nhắn tin này, bây giờ mình có cái chuyện gì thì mình báo lại rồi thì bây giờ phải báo kịp là bây giờ cái việc đấy không giải ngân để hủy đi, người ta cho ra khỏi kế hoạch. Về là tiền nó có kế hoạch tiêu. Nên tôi báo lù tiền về mà trong đó cái gói giáo dục như thế. Hôm trước thì gợi ý trong công việc rồi bảo anh đi làm hai một nhá. Không có đứa nào nó hỏi cái gì cả. Phải đến lúc tao cuối cùng tao phải hỏi trực tiếp cho nó xong. Và tao lướt cuộc điện thoại hôm qua ấy, tối muộn tao gọi cho nó. Mày biết rồi, bây giờ nếu như nó chuyển ra thì mày sẽ phải làm cái gì không? Mày biết hôm trước cái gói giáo dục mày biết bọn tao phải làm như nào không? Mày biết làm sao để tiền nó đi nhanh không? Nên là tại sao bây giờ bọn tao phải theo bọn mày từng bước một như thế đấy để làm cho sau này mày hiểu việc mày mới làm được. Còn nếu mà tao vứt bỏ mặc cho mày ấy, có đến 3 năm nữa ấy, thế này thôi. Mình ta biết phải đi từng bước nó như thế nào. Chiều hôm qua thì bắt đầu cái hàng nó chuyển ra. Nó bảo 1-2 hôm nữa. Tao bảo thôi thì em nếu không thì em ra em đưa thêm cho một chút thêm cho. Hôm tới và em chuyển cái cho nó đi nhanh. Có những lúc ấy nó đi chậm 2-3 ngày không có vấn đề gì cả, nhưng có lúc bây giờ ấy chỉ cần trong cái đấy mình thương lượng được ấy, nó ứng cho cái bây giờ của mình cứ nó cứ đi